Đố các anh chị, trong hình là gì ạ? Là một tòa lâu đài và đây cũng là một trường mầm non rất là đẹp tại thành phố Buôn Ma Thuột, nhìn rất là lộng lẫy và choáng ngợp các anh chị ha. Đây nữa cũng là một cái trường mầm non tư thục khác ở thành phố Buôn Ma Thuột mà rất là đẹp. Đó là và tôi hồi tháng 4 năm 2021 thì tôi có đi khảo sát và thăm trường. Thì ở đây á, mới hoàn thiện một phần và đã có học viên rồi. Họ đang gấp rút hoàn thiện phần còn lại để đáp ứng được cái nhu cầu của khách hàng. Và khi hoàn thiện rồi thì sẽ như thế này đây, nhìn rất là đẹp. Thì hôm nay tôi sẽ chia sẻ tổng quan về cái thị trường giáo dục tại thành phố Buôn Ma Thuột. Trong đó tôi giới hạn lại là 6 cái trường mầm non tư thục thuộc top những cái trường mầm non tốt tại thành phố Buôn Ma Thuột và 4 cái trường Anh ngữ trên 11 trường Anh ngữ mà tôi đã đi khảo sát. Rồi, trước tiên mình xem thử là có bao nhiêu bé đang trong độ tuổi mầm ở thành phố Buôn Ma Thuột các anh chị ha. Thì tại thành phố Buôn Ma Thuột, tổng cái số bé từ 0 đến 4 tuổi tính tới cái ngày 1 tháng 4 năm 2019 là 34.962 bé. Tổng cái số bé mà sinh ra trong một năm á, từ ngày 1 tháng 4 năm 2018 đến ngày 1 tháng 4 năm 2019 á, là 6.347 bé. Thì ước lượng là tổng số trẻ đang trong độ tuổi mầm non sinh từ ngày 1 tháng 4 năm 2015 đến 1 tháng 4 năm 2021 là khoảng 52.443 bé. Như vậy thì với cái số lượng bé như vậy thì hiện giờ tại thành phố Buôn Ma Thuột có tổng là bao nhiêu trường? Thì theo thống kê của Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố Buôn Ma Thuột năm học 2019-2020 thì toàn thành phố là có 61 trường mầm non, trong đó có 23 trường là trường công lập và 38 trường là trường mầm non tư thục. Đây là cái số liệu được ghi lại ngày 24 tháng 4 năm 2020. Như vậy á, mình lấy cái số trẻ lúc nãy đó là hơn 52.000 trẻ, mình chia trung bình cho 61 trường thì trung bình một trường thì phải có sức chứa khoảng 859 trẻ. Nhưng mà thực tế ở một số trường mà tôi đi khảo sát thì họ chỉ đang phục vụ được tầm khoảng là 200 trẻ thôi và họ đang cố gắng hoàn thiện, mở rộng thêm hoặc là hoàn thiện cái cơ sở hạ tầng để đáp ứng được cái nhu cầu nhiều hơn. Và cũng nhiều phụ huynh họ không tìm được nơi tốt nhất dành cho con, cho nên họ đành phải cho con học tại các nơi khác, cho nên nhu cầu ở phân khúc này vẫn còn. Và nếu chúng ta tạo ra được một cái môi trường học đủ tốt thì hoàn toàn họ có thể đến với chúng ta. Rồi, đây là một số cái điểm phân bổ vị trí các trường mầm non mà tôi đã đi khảo sát 6 cái trường mầm non tư thục đó, và đây được đánh giá là top các trường tốt các anh chị ha. Và các cái 6 trường mầm non này thuộc 4 phường là Thành Nhất, Thắng Lợi, Tân Lợi và Ea Tam. Rồi chúng ta sẽ xem thử là cái trường diện tích khuôn viên trường thì rộng bao nhiêu. Chúng ta sẽ bất ngờ đó, tại vì ở thành phố Hồ Chí Minh thì các trường không có to như vậy, ở thành phố Buôn Ma Thuột á thì lại rất là rộng. Các anh chị có thể thấy là ở đây á, diện tích á, dao động trung bình là tầm khoảng là 5.300 cho đến 1 hectare. Rồi thì tôi sẽ tạm gọi 6 cái trường mầm non mà tôi đã đi khảo sát là mầm non 1, mầm non 2, mầm non 3, mầm non 4, mầm non 5 và mầm non 6 các anh chị ha. Thì ở đây các anh chị thấy có mầm non 6 thì cái diện tích hơi nhỏ chút xíu. Rồi, vậy thì mức giá dao động trong các trường mầm non này là bao nhiêu? Ở trường mầm non 6 thì các anh chị thấy mức giá thì có vẻ là cao so với là cái diện tích, đúng không ạ? Nhưng mà ở đây là do là họ đã bao gồm các cái môn học thêm, cái môn học năng khiếu á, cho trẻ đó, họ bao gồm vô luôn rồi. Còn ở đây những trung bình nó mức giá các anh chị thấy là tầm khoảng 1.2 triệu cho đến khoảng 1.8 triệu, 1.9 triệu. Và ở đây những lứa tuổi khác trong mầm non thì dao động từ khoảng 1.350 cho đến tầm khoảng 2 triệu 3, cộng thêm các môn năng khiếu mỗi môn tầm khoảng 100 đến 150 ngàn nữa, thì trung bình á là mình tính trung bình là dao động tầm khoảng là 2,5 triệu cho đến 3 triệu một bé là đã đủ cho các bé vừa ăn vừa học tại các trường mầm non rồi. Ở đây các chị nhìn thấy trường mầm non 2, cái trường rất là to, rất là đẹp và rất là với nhiều cái môn năng khiếu cho trẻ chọn, mức giá ở đây họ cao hơn. Rồi chúng ta sẽ coi thử là cái chương trình học
tại các trường mầm non tư thục tiêu biểu này là gì? Thì chương trình học các anh chị thấy ở đây là chương trình của Bộ Giáo dục là cố định, các trường đều dạy hết. Còn các trường sẽ được linh động về cái phương pháp triển khai và các cái yếu tố khác để khác biệt với nhau. Thì ở đây mình thấy có trường mầm non 2 và trường mầm non 3 ha, họ có rất là nhiều nhiều cái món cho phụ huynh chọn thêm. Và cái trường này, đặc biệt là trường mầm non 2, họ có một cái khu trải nghiệm. Khu trải nghiệm này rất là lớn các anh chị. Ở đây nó trải nghiệm giống như gần như là thực tế vậy đó. Có các cái có cái môi trường giả lập để cho trẻ trải nghiệm, ví dụ như trẻ muốn làm một chú cảnh sát chữa cháy đi chẳng hạn, thì có luôn cả một cái môi trường giả lập cho trẻ vào và trẻ sẽ trải nghiệm giống như thật vậy. Thì họ có cái môi trường này và họ cho những trường khác thuê lại, cũng như là họ cho học sinh của họ dùng. Rồi chúng ta sẽ xem coi với cái diện tích trường như thế, cái mức giá như vậy, cái chương trình học như vậy thì thu nhập của người dân có đáp ứng đủ hay không. Ở đây theo số liệu thống kê năm 2018 các anh chị, thì cái học phí của họ, cái mức thu nhập của họ là khoảng 78 triệu một năm một người. Như vậy thì một người kiếm được tầm khoảng 6,5 triệu một tháng, và gia đình 2 người đi làm thì sẽ tầm khoảng 13 triệu. Lúc nãy chúng ta xem cái trên biểu đồ là mức học phí dư dôi tầm khoảng là từ 2,5 triệu cho đến 3 triệu. Như vậy thì nếu gia đình có một bé hoặc hai bé thì có thể lo được, bởi vì gần như 99,5% người dân ở thành phố Buôn Ma Thuột đều có nhà tại thành phố Buôn Ma Thuột. Rồi, vậy thì nếu như chúng ta có ý định là làm một cái ngôi trường mầm non thì chúng ta nên theo cái xu hướng nào? Tôi cũng chia sẻ ở đây là mình thấy cái trường mầm non á, thì hiện nay á, ở Sài Gòn, cái xu thế đưa cái tiếng Anh vào trong trường mầm non thì đã có rất là mạnh mẽ rồi. Và một số cái chuỗi trường Anh ngữ có tiếng tăm tại Sài Gòn và một số nơi khác, họ đã chính thức ra mắt những cái hệ thống trường mầm non song ngữ để có thể tiếp cận luôn cái nhóm data mà trường Anh ngữ đang có. Cho nên á, cái trường mầm non định hướng song ngữ hoặc trường mầm non song ngữ nó là một cái loại hình phù hợp với cái xu thế sắp tới, hiện có và sắp tới. Và nếu như vậy á, mà làm một số cái anh chị hỏi tôi là nếu như bây giờ xây trường mầm non rồi không có cái trường đầu ra cho trẻ thì bây giờ mình phải làm sao? Ở đây á, trong hình á, các anh chị thấy đây là một cái trường liên cấp rất là lớn, diện tích là khoảng 12 hectare và rất là nổi tiếng ở trên thành phố Buôn Ma Thuột. Và nếu như mình chỉ có trường mầm non không thôi thì hoàn toàn và với cái chất lượng đào tạo của mình tốt, mình hoàn toàn có thể lấy cái đầu ra của học viên mình hướng đến là các trường tư thục lớn này các anh chị ha. Lúc này chúng ta cộng sinh với họ và chúng ta cùng tương hỗ cho nhau. Rồi bây giờ mình nói đến cái trường Anh ngữ. Trước tiên trước khi mà đi vào các cái trường mà mình đã khảo sát á, thì mình sẽ đi qua cái dân số theo cái nhóm tuổi các anh chị. Thì dân số theo nhóm tuổi ở đây á, mình đang gom vô là từ 0 cho đến 34 tuổi. Thì nó chiếm tới 60,21%. Cái lứa tuổi từ 0 cho đến 34 tuổi là cái lứa tuổi mà có thể là sẽ đi học thêm tiếng Anh. Và với cái 60,21% này thì tính tới ngày 1 tháng 4 năm 2021 á, 1 tháng 4 2019 á, thì tương đương là khoảng 226.155 người đang ở trong cái nhóm tuổi này các anh chị. Với cái nhóm người như thế thì hiện nay các trường Anh ngữ đang đáp ứng ra sao? Tôi đã đi khảo sát 11 trường. Thì trong đó là do cái thời điểm dịch bệnh nên có 3 trường đã đóng cửa. Còn 8 trường thì tôi phân loại ra thành hai cái nhóm. Nhóm A là gồm 4 trường, tôi gọi là trường Anh ngữ 1, Anh ngữ 2, Anh ngữ 3, Anh ngữ 4. Thì đây là 4 trường thuộc nhóm A được đánh giá là top trường ở trên thành phố Buôn Ma Thuột. Còn 4 trường còn lại thì ít tốt hơn. Rồi chúng ta sẽ xem cái học phí của 4 trường Anh ngữ này, 4 trường Anh ngữ thuộc top này nó dao động ở mức nào. Mức học phí của các trường Anh ngữ, đặc biệt là cái trường Anh ngữ 1 và Anh ngữ 2 đó là màu đỏ và màu xanh dương nè, là vượt trội so với các trường khác. Dao động là tầm khoảng là 2,5 triệu cho đến 3,5 triệu, 4 triệu một tháng.
dành cho học viên ha. Rồi, vậy thì chúng ta sẽ xem coi là với cái trường Anh ngữ này thì họ dạy cái gì. Ở đây, sản phẩm của trường Anh ngữ 1 và trường Anh ngữ 2, thì trường Anh ngữ 1 và Anh ngữ 1 á, họ tự xây sản phẩm, còn trường Anh ngữ 2 là sản phẩm của họ là sản phẩm nhượng quyền. Còn trường Anh ngữ 3 và Anh ngữ 4 là trường Anh ngữ dùng sách của nhà xuất bản. Và đối tượng của các trường Anh ngữ này đều hướng đến là cái nhóm Kids, cái nhóm trẻ nhỏ, có đưa vào các trường công là FTDB và có corporate sale nữa, nhưng mà tiêu biểu của họ thì mạnh nhất vẫn là Kids. Sinh viên cũng ít và người đi làm thì lại càng hiếm. Như vậy á, thì ở đây chúng ta sẽ thấy á, là cái dung size thị trường cho cái trường Anh ngữ này nó vẫn còn là vì sao? Vì lượng người ta vẫn muốn đi học, và tôi thấy rất là nhiều trường Anh ngữ ở trên thành phố Buôn Ma Thuột đóng cửa. Vậy thì khi cái nhu cầu hết dịch á, thì cái nhu cầu nó quay đầu, thì cần phải có nơi để đáp ứng cái nhu cầu đó. Cho nên là cái dung size thị trường ở đây tôi đánh giá là vẫn còn. Và cái thị trường FTDB là cái thị trường đưa vào các trường học cũng như là đào tạo cho doanh nghiệp vẫn có khả năng khai thác. Bởi vì sao? Bởi vì tôi thấy là trong quá trình mà đi khảo sát trường thì một trường có thể cho tới 2-3 đơn vị vào. Và chính vì họ cho 2-3 đơn vị vào thì đây chính là cơ hội cho mình. Trường nào chất lượng hơn, tốt hơn thì sẽ có cơ hội. Rồi, tôi vừa chia sẻ về tổng quan thị trường giáo dục, trường tư thục, trường mầm non tư thục tiêu biểu và trường Anh ngữ tiêu biểu tại thành phố Buôn Ma Thuột. Thì tôi sẽ tiếp tục chia sẻ những cái video như thế này, những cái kiến thức như thế này. Nếu anh chị nào cảm thấy là kiến thức này có ích thì có thể nhấn like và subscribe kênh fanpage và YouTube Coach Nguyễn Diễm, nhấn chuông thông báo để được thông báo. Chúc các anh chị cuối tuần vui vẻ và hiệu quả, nghỉ ngơi vui vẻ thoải mái. Và đừng quên là nhấn like